Mày cứu anh chén này đi, chén sau anh tự bới. Anh ba, nghe nói anh ba đau bụng hả, để anh bới cơm cho ăn. Không phải, trời ơi anh em không có gì đâu ngại. Ê Ní, vô bắt cơm cho anh ba ăn kìa. Sao anh ba? Tụi bay cứu anh chén này đi, được không? Trời ơi em Út không à, nói một tiếng mà ra bắt cơm liền, có gì đâu. Em về nè anh ba ơi. Anh ba rồi. Anh ba chổng ở chứ đâu. Chết mẹ anh ba rồi. thôi thúc con